Chủ kênh YouTube GoGo TV là ai? Và chạy xe VinFast ở nhà Vinhome, nhưng gia cảnh thực tế thì như thế nào? Và theo như chia sẻ từ chủ kênh GoGo TV, Covid-19 đã khiến cho cuộc sống của anh gặp rất nhiều khó khăn và thu nhập từ YouTube giảm sút một cách nghiêm trọng. VinFast bạn, giờ thì cũng chỉ nằm buồn buồn ở trong hầm này thôi, chứ cũng chả có việc gì làm. Thấy cũng tội nghiệp lắm. Trần Văn Hoàng, chủ nhân của kênh YouTube GoGo TV, là người được cộng đồng mạng quan tâm khi anh liên quan đến vụ lùm xùm với hãng xe VinFast gần đây. Và trong các video của mình thì Hoàng nhiều lần xuất hiện bên cạnh chiếc xe VinFast Lux A2.0 và tiết lộ sống ở Vinhome. Tuy nhiên thì gia cảnh thực tế của anh không khá giả như nhiều khán giả vẫn đang nghĩ. Và trong đoạn video đăng tải vào ngày 21 tháng 3 vừa qua thì Hoàng cho biết cha mẹ anh là người gốc ở Bắc. Vì hoàn cảnh khó khăn nên phải chuyển vào Nam để lập nghiệp. Và Hoàng tiết lộ rằng bản thân quyết định mua một chiếc xe VinFast Lux A2.0, một phần vì công việc, một phần vì tính bồng bột của tuổi trẻ, thích thể hiện bản thân. Và với chiếc xe trị giá gần 1,2 tỷ đồng này thì số vốn Hoàng chi ra chỉ có khoảng hơn 100 triệu đồng, phần còn lại là vay mượn của ba mẹ và chị gái. Và đây cũng chính là lý do Hoàng không bao giờ nhận chiếc xe VinFast này là của mình. Và nếu có ai hỏi anh thì anh sẽ bảo rằng đây là chiếc xe đi mượn, xe đi thuê và xe của bạn. Thật sự thì ban đầu mình nghĩ đơn giản lắm. Ba mẹ có mấy trăm triệu gửi ngân hàng, chị hai mình thì cũng có mấy trăm triệu gửi ngân hàng, và tổng số tiền lời khoảng từ 7 đến 8 triệu đồng một tháng. Và mình thấy tiền lời nằm y như vậy, trong khi thì muốn mua nhà ở Sài Gòn thì không thể đủ. Và nếu gom lại cả nhà chỉ có khoảng hơn 1 tỷ đồng. Mà thật sự mà nói thì nhà ở Sài Gòn bèo nhất trong hẻm thì cũng phải tầm giá từ 2,5 tỷ. Và ô tô đi được vào phải tầm từ 4 đến 5 tỷ. Và mua nhà với giá như thế là mình không thể nào. Rồi mình xem kênh của anh Lâm Vlog thì anh có mua một chiếc xe, đó chính là Mitsubishi Outlander để làm clip. Và anh nói bây giờ không có tiền mua nhà nên mua chiếc xe để làm trước và có tiền mua nhà sau. Mình xem clip thì thấy anh nói rất là chí phải. Và từ khi mua xe vào nhóm ảnh đi cắm trại, đi làm clip khắp mọi nơi, và view của video toàn từ 5 đến 6 triệu một clip, mang lại doanh thu rất tốt. Và nên mình nghĩ cũng có suy nghĩ là mua ô tô giống anh Lâm, và từ ô tô làm ra tiền để sau này để mua nhà. Và tuy nhiên thì theo tiết lộ của chủ kênh GoGo TV, Covid-19 đã khiến anh nhận ra rằng đời không như giấc mơ, và mọi chuyện bắt đầu thì có những trục trặc. Chiếc xe mình mua là chiếc xe màu trắng, và mình muốn dùng chiếc xe đó để chạy xe cưới. Và một tháng chạy từ 2 đến 3 chuyến thì sẽ được khoảng là 10 triệu đồng, cũng là bằng với tiền lãi của ngân hàng. Và thời gian còn lại thì mình sẽ dùng xe để quay clip review mấy chỗ du lịch xa ở Sài Gòn. Và có phương tiện đi lại thì cũng sẽ an toàn hơn. Và cảm giác mua xe xong rất là nôn nao sung sướng lắm. Và đùng một cái thì Covid-19 quay trở lại. Hoàng chia sẻ chiếc xe VinFast này chưa từng chạy xe cưới một lần, và giờ chỉ làm đậu dưới hầm mà thôi. Và do dịch nên mọi đám cưới đã bị trì hoãn, hoặc là người ta cũng làm đơn sơ rất là nhỏ nhỏ và không cần phải thuê xe cưới cho tốn kém. Và mục đích mua xe để chạy xe cưới đã thất bại hoàn toàn. Còn chuyện quay du lịch này kia thì ok. Đi quay clip, đăng một clip lên khoảng 100.000 view, mang về khoảng 20 đô la Mỹ, tức là khoảng 460.000 đồng. Và số đó thì không đủ để số tiền đổ sang xe, huống chi còn tiền để bảo dưỡng rồi chi phí quay clip. Và kênh mình thì không làm được như kênh của anh Lâm Vlog. Và kênh ấy thì có 5 đến 6 triệu view mỗi clip, và doanh thu có thể từ 10 đến 20 triệu đồng một clip. Còn kênh mình thì có khoảng 500.000 nên cũng đã thất bại. Và rồi nếu mình lấy chiếc xe VinFast đi chạy xe công nghệ thì cũng không phù hợp, vì chạy ô tô căng mắt hơn xe máy rất nhiều, và não cũng phải tập trung hơn để nhìn đường, căn xe, xử lý tình huống, căn góc, tránh xe máy để tạt đầu. Và khi đó thì mình không thể tập trung vào câu chuyện với khách hàng, nên chuyến xe cũng trở nên hết sức nhạt nhẽo. Và mình đã phải cất chiếc xe VinFast đi để lấy chiếc xe Exciter chạy xe công nghệ. Và với câu chuyện ở nhà Vinhome thì Hoàng tiết lộ đây là căn nhà anh thuê nhằm mục đích đỡ tiền gửi xe VinFast, đồng thời cho bản thân có một môi trường sống mới và tạo ra nhiều video clip chất lượng hơn. Và ở thời điểm Hoàng mua chiếc xe là tháng 12 năm ngoái thì doanh thu từ kênh YouTube của anh là khoảng 40 triệu đồng một tháng.
Và theo tính toán của chủ kênh GoGoTV thì anh chỉ cần trích ra 10 triệu để trả tiền xe, 10 triệu để trả tiền nhà và 20 triệu còn lại có thể để tiêu xài và làm video clip là quá đủ. Thế nhưng sau Tết âm lịch thì thu nhập từ YouTube của anh bất ngờ giảm hơn một nửa và chỉ còn khoảng 15 triệu đồng một tháng, và căn nhà thuê với giá là 13,5 triệu đồng một tháng, và cộng với chi phí phát sinh là vừa hết và không còn đủ tiền dư giả để trả xe, và kết cả lào hàng phải chạy xe ôm công nghệ để có đủ tiền sinh hoạt và phải ăn tiêu hết sức tiết kiệm. Thậm chí anh này còn không dám bật đèn ở trong nhà, và nóng quá chỉ thể mở quạt thay vì bật điều hòa cho đỡ tốn điện. Và thời điểm video lên sóng vào hồi cuối tháng 3 thì Hoàng đã phải đăng tin tìm người khác thuê lại vì không có thể tiếp tục trụ được nữa. Và kết thúc video clip thì Hoàng nhắn nhủ với những người xem video của mình: đây là một chia sẻ của một thanh niên mua xe trước khi mua nhà, và các bạn nào có suy nghĩ giống mình thì nên suy nghĩ thật kỹ nhé. Đừng vì thấy cái lợi trước mắt mà lao vào làm và phải vẽ ra con đường thất bại nữa. Và hồi đó thì mình cứ nghĩ là có kênh YouTube khoảng 400.000 người theo dõi là sẽ được ủng hộ nhiều, nhưng đâu phải có như vậy. Mà thôi, có chuyện gì thì chúng ta cứ vui vẻ tiếp nhận, xử lý, rồi mọi chuyện sẽ ổn thôi. Trong cái việc này á, mình không có trách chiếc xe VinFast này. Sự mình cảm thấy rất là thương VinFast, rất là thương nó luôn. Và nó cũng cho mình nhiều bài học lắm các bạn. Nó cho mình biết là bố mẹ của mình thương mình như thế nào, chị hai của mình thương mình như thế nào. Bố mẹ mình làm mấy chục năm, được mấy trăm triệu, tích góp gửi ngân hàng để dưỡng già. Con muốn mua xe cho con. Reuters đưa tin về vụ VinFast tố khách hàng phàn nàn sai sự thật trên YouTube. Reuters đưa tin VinFast khẳng định họ có đủ căn cứ để chứng minh rằng đây không chỉ là một khiếu nại thông thường. Mình là Hoàng, GoGoTV. Chắc hẳn những ngày qua các bạn đang rất là quan tâm vấn đề của mình và công ty VinFast về chiếc xe mang biển số 66A13945. Thì đầu tháng 1 năm 2021 mình có mua một chiếc xe Lexus 2.0 của công ty VinFast, và sau quá trình sử dụng mình có xảy ra một số vấn đề với chiếc xe. Và trong bài viết đăng tải vào ngày 4 tháng 5 thì Reuters đưa tin rằng nhà sản xuất ô tô Việt Nam VinFast đã gửi đơn tố cáo ra cơ quan công an về việc một khách hàng của họ đưa ra những bình luận không đúng sự thật về mẫu xe VinFast trên YouTube. Trần Văn Hoàng, một YouTuber với 455.000 người theo dõi, đã đăng tải video về chiếc ô tô VinFast Lexus 2.0 của anh với nội dung sai sự thật, làm ảnh hưởng đến uy tín của VinFast. Công ty VinFast cho biết trong một tuyên bố vào ngày 2 tháng 5, mặc dù anh Trần Văn Hoàng đã chủ động gỡ bỏ những clip đó, nhưng chúng tôi đã lưu lại toàn bộ bằng chứng và gửi đơn tố cáo đến cơ quan công an. Và thông cáo của VinFast cho biết, cơ quan công an đã tiếp nhận đơn tố cáo của chúng tôi và có lệnh mời ông Hoàng lên để làm việc. Và trong một thông báo với Reuters thì VinFast tái khẳng định họ có đủ căn cứ để chứng minh rằng đó không chỉ là một khiếu nại thông thường. Ngoài ra thì VinFast cho biết thêm, và đây là lần đầu tiên chúng tôi báo cáo với cơ quan chức năng để bảo vệ danh tiếng của mình và khách hàng. Và nếu có một sự cố tương tự xảy ra khi hoạt động tại Mỹ, chúng tôi cũng sẽ gửi yêu cầu đến cơ quan chức năng theo quy định của pháp luật tại Mỹ để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của chúng tôi. Và VinFast từ chối cho biết họ đã báo cáo vụ việc với cơ quan công an nào. Và trong khi đó thì YouTuber Trần Văn Hoàng hiện vẫn từ chối bình luận về vụ việc. Và trả lời phỏng vấn của Reuters vào tuần trước thì CEO của VinFast cho biết hãng này có kế hoạch ra mắt xe điện tại Mỹ vào năm 2022.